Cảm ơn các bạn đã ủng hộ video của mình. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Mình rất vui và hạnh phúc khi các bạn dành một ít thời gian xem quảng cáo trên kênh. Sau khi rời khỏi Trung Phủ, Tử Nhược Yên trở lại ngự thư phòng, nhìn thấy đống tấu chương tích tụ như núi, yên lặng ngồi bên dưới bắt đầu bận túi bụi. Nàng là đại viêm nữ đế, những việc này đối với nàng đã thành thói quen. Bất quá, cảnh tượng tại Trung Phủ vừa rồi, đã làm nàng cảm thấy có chút chạnh lòng. Nàng cũng muốn có một gia đình hạnh phúc vui vẻ như thế, nhưng bản thân nàng hiện giờ là một nữ đế cô độc, người thân đã không còn ai. Bất chi bất giác, thời gian chậm rãi trôi qua, lúc đêm khuya, Tử Nhược Yên hừ nhẹ một tiếng, vươn tay thư giãn thân thể mỹ lệ. Bệ hạ, người có muốn ăn tối không? Cung nữ bên cạnh, nhẹ giọng hỏi thăm. Tử Nhược Yên suy nghĩ một chút, lắc lắc đầu, được rồi, trẫm hôm nay khẩu vị không tốt, hậu điện thu xếp xong chưa? Từ khi tẩm cung của nàng rời sang cung thân vương, Tử Nhược Yên thường xuyên ngủ lại ở hậu viện của ngự thư phòng. Chỉ có mỗi lần làm bộ cưng chiều Tiêu Thiên, mới sẽ đi qua bên kia một chuyến. Đã thu xếp xong. Cung nữ gật đầu một cái, nhưng biểu tình có hơi chút mất tự nhiên. Tử Nhược Yên gật đầu, bước đi về phía hậu viện, bóng dáng lẻ loi một mình đi càng lúc càng xa. Những lúc nghỉ ngơi, nàng cũng không muốn có người hầu hạ. Làm sao? Tử Nhược Yên vừa mới đi tới phía trước hậu viện, đã phát hiện trong sân đèn đuốc sáng ngời. Bình thường, thời điểm nàng nghỉ ngơi, hậu điện sẽ không có quá nhiều đèn. Đặc biệt là hậu điện càng là băng lãnh mờ mịt, hôm nay làm sao? Tử Nhược Yên bước nhanh về phía trước, vừa mới vào trong hậu viện, lập tức ngửi thấy một mùi thơm mê người truyền tới. Không chỉ như thế, ở chính giữa sân của hậu viện, bày một cái bàn gỗ to. Cực khổ lâu như vậy, không ghé đây ăn khuya sao? Tiêu Thiên ngồi ở bàn, hướng phía Tử Nhược Yên giơ ngón tay cái lên, món ăn này, ngươi khẳng định chưa ăn qua. Ngươi tại sao lại ở chỗ này? Tử Nhược Yên mặt đầy bất ngờ nhìn đến Tiêu Thiên, đối phương tại sao lại ở đây? Tiêu Thiên đứng dậy đi tới sau lưng Tử Nhược Yên, đẩy nàng đi đến trước bàn, ấn nàng ngồi xuống. Lưu thống lĩnh nói qua, ngươi có một thói quen nhỏ, mỗi lần ngươi thức đêm xử lý chính vụ, luôn muốn ăn khuya. Nên ta đã bận rộn chuẩn bị những mỹ vị ở quê hương ta, để giảm bớt sự cực khổ của bệ hạ. Tiêu Thiên vừa nói, vừa ngồi xuống bên cạnh Tử Nhược Yên, và bắt đầu hướng dẫn cho nàng cách ăn món đồ ăn này sao cho ngon. Cái nồi lẩu này, không đơn giản à, ở đây có nhiều loại nguyên liệu, và mỗi loại nguyên liệu đều có thời gian nấu khác nhau. Tiêu Thiên bên này là lải nhải không ngừng, tỉ mỉ hướng về Tử Nhược Yên giải thích, nói rõ tình huống. Tử Nhược Yên ngồi ở đó, nhìn Tiêu Thiên không chớp mắt, yên lặng nghe. Giọng nói của đối phương rất lớn, giữa đêm khuya rất ồn ào, nhưng nàng lại thích nghe. Nồi lẩu trước mắt đang sôi ục ục, ngọn lửa bập bùng, làm Tử Nhược Yên cảm thấy ấm áp. Bệ hạ, nào nào người ăn một miếng. Tiêu Thiên kẹp một miếng thịt, thổi thổi sau đó, một cái tay đón lấy, một tay đưa tới. Tử Nhược Yên ngẩn ngơ, sau đó hơi hơi nghiêng đưa thân thể về trước, ăn lấy. Nghiền ngẫm nuốt xuống, sau đó Tử Nhược Yên ngồi nghiêm chỉnh, thân vương phục vụ rất tốt, trẫm trong lòng vui lắm, đáng được thưởng. Không biết bệ hạ muốn thưởng cái gì? Tử Nhược Yên ánh mắt sáng ngời như sao nhìn đến Tiêu Thiên, thưởng ngươi lại lấy thức ăn cho trẫm một lần nữa. Vậy bệ hạ chờ chốc lát. Tiêu Thiên nhìn nữ đế rất yêu chiều, bắt tay lấy một miếng thịt lần này rất đặc biệt, phải chuẩn bị một chút. Tử Nhược Yên cứ như vậy nhìn đến Tiêu Thiên, trong con ngươi phản chiếu toàn bộ thân ảnh của đối phương. Thật tuyệt khi không phải ở một mình. Cái hậu viện của ngự thư phòng này, Tử Nhược Yên đã đi qua không biết bao nhiêu lần, trong ấn tượng chỉ là băng lãnh mờ mịt, đại biểu cho sự cô độc. Nhưng bây giờ cái tiểu viện này, chính là cực kỳ ấm áp. So với bình thường, bộ dạng nàng tương đối nghiêm túc, thời khắc này Tử Nhược Yên đã buông lỏng rất nhiều. Tiêu Thiên một bên cũng là nói năng hài hước, thỉnh thoảng lại nói một ít lời hài hước, chọc cho Tử Nhược Yên nhẹ cười. Qua một lúc lâu, nồi lẩu ăn xong, Tiêu Thiên chống đỡ đầu gối đứng dậy. Bệ hạ, thời điểm cũng không còn sớm, ta đi về trước. Tiêu Thiên hướng phía Tử Nhược Yên chắp tay sau đó, liền đem cái bàn và toàn bộ đồ vật, trực tiếp thu vào nhẫn trữ vật. Sau khi thu dọn xong, Tiêu Thiên chuyển thân rời đi, liền nghe được sau lưng chuyển đến âm thanh nữ đế, không cần phiền toái như vậy, ngươi nghỉ ngơi ở đây đi. Tiêu Thiên rất hoảng sợ, quay đầu nhìn đến Tử Nhược Yên. Lúc này nàng cũng đang dùng ánh mắt vô cùng trìu mến nhìn Tiêu Thiên. Rồi, xong anh Thiên nhà ta rồi, tu bi không tình yêu. Các bạn thấy thích video, cho mình xin một like và một đăng ký nha, mình chân thành cảm ơn.